Lời đầu tiên, Trịnh Hội xin kính chào quý vị đến với chương trình Skin Zone Khỏe Trẻ Đẹp cùng với Trịnh Hội và bác sĩ Hannah Hạnh Vũ. Hôm nay thì chúng ta như mỗi cái show khác, chúng ta đều có một người khách mời mới. Thì hôm nay xin mời bác sĩ giới thiệu người khách mời của chúng ta. Dạ vâng, chào quý khán thính giả của chương trình Khỏe Trẻ Đẹp Skin Zone. Và hôm nay Hạnh có một người khách Mỹ mà mới mà rất là đặc biệt. Đó là một người khách mà owner một cái dance studio. Dance studio này tên là Storybook Dance Studio ở thành phố Orange ở California. Hôm nay cô có một cái ca trình bày rất là hay. Đó là hút mỡ ở cái nóc cổ, phải không anh? Đằng sau cái cổ. Xin quý khách theo dõi phải không? Theo dõi chương trình. Cảm ơn bác sĩ nhiều. And thank you so much for coming up to our show today. The doctor was saying that you are the owner of a dance studio in Orange City, and apparently you came to her for some help regarding the neck. Can you please tell us a bit more about it? And just introduce yourself to the audience. Yes. Hi, everyone. My name is Jennifer, and I own a dance studio in Orange, California. And I teach dance to little children. And as a dance teacher, we have to look good. Right. And we have to be able to move freely. And I was starting to actually get a hump on my back, on my upper back. And I was not only having trouble teaching, but I didn't like the way it looked. Right. Thank you so much. Vâng, thưa quý vị, cô Jennifer là chủ nhân của một cái nơi mà thường để dạy các em múa nhảy. Và bởi vì cô là cô giáo, thành thử khi mình múa nhảy đó thì cái cử động của mình nó phải suôn sẻ. Nhưng mà rất tiếc là cô nói cô có một cái vấn đề trên cổ của cô. Và vì vậy nó đã làm ảnh hưởng đến công việc của cô. Bác sĩ có thể nói rõ hơn một tí là tại sao có những cái vấn đề trên cổ và cái chuyện này nó có thường xảy ra không bác sĩ? Dạ vâng, trên cổ của cổ đó, cổ có cái nọng. Mà cái nọng này là mỡ, tiếng Anh họ gọi là lipoma. Mỡ này không phải là ung thư, nhưng mà nó cứ phát triển, nó cứ grow. Và Jennifer đó thì là đã bị cái này cũng nhiều năm rồi. Nhưng mà với thời gian đó nó lớn quá, cái xong cổ thấy rằng là cái sự cử động của cái cổ của cổ nó không có được như là bình thường. Có nghĩa là nó làm ảnh hưởng đến luôn cái sự chuyển động của cái cổ. Dạ. Mà như vậy cổ không có dạy học được, cho nên cô không có hài lòng. Tại vì không làm được công việc. Và với là cổ cũng mắc cỡ. Tại vì cái nọng cổ nó to hả bác sĩ? Nó to, nó lồi ra. Cô không mặc được quần áo. Vâng. Và tại sao mà lại bị những vấn đề này bác sĩ? Dạ vâng, sometimes nó happen, sometimes nó hiện ra. Lipoma nó có thể hiện ra nhiều chỗ lắm, như là trên bụng, trên cánh tay. Chứ không phải là ở cổ không? Chỉ không phải là ở cổ không. Nhưng mà ở lưng, chân. Nhưng mà cô này thì cô lại bị ngay tại chỗ đó. Và có cái vấn đề này có phụ nữ bị nhiều hơn hay nam giới hay là Á Châu, Mỹ nó khác nhau nhiều không bác sĩ? Hay có khác nhau không? Dạ, Hạnh thấy rằng là cái này nó không có khác nhau, nhưng mà phần đông nó Hạnh không có thấy trên Á Đông nhiều bằng trên Mỹ. I see. Sorry, we were just talking about the medical matter, like the technical matter, like why do you have it, and was it genetic or is it Asian trait, and she basically told me that it could happen anywhere. It just, in your case, it happens to be on the neck. Yes. So can you tell us a bit about the history of it? How long did you have it for? And how long did it take you to decide, okay, I've got to see Dr. Vu? Okay. So I had my neck hump for about 10 years. That long? Yes, for a long time. And why did you just? Because it started out small, and at the time my hair was longer, and so I just thought maybe it was because I gained weight, and I thought, okay, well maybe I need to lose weight and it will go away. It's just fat. And I actually had at the time lost about 50 pounds, and it didn't go away. It was still there. After a while, I just started hiding the hump. I started wearing sweatshirts. I never wear my hair up or in a ponytail. Like today. Exactly. This is a new look. Yes. So I thought I could get away with it. Right. But I started seeing it in pictures, and my daughter started noticing it. I see. Thưa quý vị, Trịnh Hội hỏi
cô là đã bao lâu rồi cô có gặp cái vấn đề này, thì cô mới nói là cũng phải 10 năm rồi. Thì tại sao mà cô lại không có nhờ bác sĩ giúp đỡ? Thì cô nói là thật ra mới đầu tiên nó nhỏ, nhưng mà càng ngày nó càng lớn hơn. Và khi nó càng lớn hơn đó thì cô càng có cảm giác mặc cảm. Thành thử là chỉ mặc những cái áo mà có cái cổ cao á, để mà nó che đi. Và tóc của cô thường là cô để dài xuống, không dám đem bới lên như hôm nay để che giấu nó đi. Nhưng mà sau đó thì nó lớn quá, nó lớn đến độ là con cô nó thấy và nói cô là cần phải đi nhờ gặp bác sĩ. Thường đó là như vậy, hay là có người ta bị 5 năm, có người, hay là cái cô này là trường hợp đặc biệt với bác sĩ? Cô này cũng để dài lâu đó là tại vì động cổ mình không có thấy mỗi ngày. Có khách đó họ có lipoma nhưng mà dễ thấy hơn, so họ mặc cảm hơn và họ không có che được thì họ mới đi gặp bác sĩ. Nhưng mà cô này cổ kiếm nhiều như là excuse, như là vì vấn đề này, vì vấn đề kia nó đằng sau cô không thấy, cô giấu được, cho nên kéo dài 10 năm. Nhưng mà lúc mà nó bắt đầu nó ảnh hưởng cái sự cử động của cổ, lúc đó cô mới đi kiếm. The doctor was saying that it really depends on the person as well. I mean, in your case, you had it for a long time. It's just because you just try to hide that you have a problem. You basically just ignore it until you couldn't ignore it anymore. Right. Is that correct? Yes, I just tried to hide it for a long time, and I just thought I could hide it. Yeah. And somehow it will just go away. I thought losing weight was the answer. Right. And But it didn't. But it wasn't. It wasn't the problem. It wasn't the answer. Cô nói vấn đề không phải là cô chỉ giấu muốn đi hoặc là cô không muốn để ý đến, nhưng mà cô cứ nghĩ rằng là cũng có thể tại vì cô bị lên cân, thành thử là nếu mà cô xuống cân thì nó hết. Nhưng mà đối với cô là lúc đó cô đã xuống cân 50 pounds mà cái nọng cổ nó vẫn còn. So can you then take us then to the decision that you made? How did you make it? I mean, did you just bump into the doctor, or was it through a friend? And then how did she convince you to undergo the operation? And also, did it affect any of your function besides that you didn't like what it looked like? Right. So what made me come to the decision to remove the hump was it was starting to hurt. It was affecting the way that I taught my dance students. When I would stretch, it would get in the way. But I always thought it was kind of an out of reach thing where it's this big surgery and I would have to go to like a hospital and be put to sleep and have a scar and a scar and the whole thing and expensive and all that. So I just thought it was something I couldn't do. But one day I was driving in my car and my daughter asked, "Are you going to get rid of that hump?" And I just realized that it was really affecting now not only me but my family. And when I went to Dr. Vu for my Botox, we were talking about the hump, and she showed me how easy it was to just get rid of it in a couple of days. Fantastic. And I thought it was something. Couple of hours. No, I mean, you could do it in a couple of days. Yes. Right. If you could just hang on right there, because Yes. I really want to translate this. Yes. Cô bảo rằng đó là thật sự ra đầu tiên đó là cô cũng không có ý định làm, tại cô chỉ sợ là nó lâu rồi nó mắc tiền rồi nó đau rồi phải vô nhà thương rồi bị mê rồi mình không biết chuyện gì xảy ra. Nhưng mà cô nói đó là bởi vì càng ngày nó làm cho cô đau luôn, đau cái thân thể nó đau là tại vì khi mà cô trước khi mà tập múa đó thì mình phải làm những động tác cử động, phải không? Thì cô nói là khi mà cô làm cái cổ nó làm cho cô đau. Và cuối cùng không những nó ảnh hưởng đến công việc của cô mà nó ảnh hưởng đến gia đình cô luôn. Là vào một ngày đẹp trời cô đang lái xe thì con của cô nó nói rằng là mẹ có định làm cái đó để cho nó biến mất đi hay không? So đó là lý do cô đã đến gặp bác sĩ. Nhưng mà khi cô gặp bác sĩ đó, đầu tiên là cô gặp bác sĩ vì vấn đề Botox. Nhưng bác sĩ đã nói với cô rằng là không, cái này chắc chừng 1-2 ngày là xong là có thể làm. Và bác sĩ có thể nói rõ hơn không là khi cô gặp Botox thì trong cái hoàn cảnh nào mà bác sĩ mới nói cổ là nên lấy nó đi và rất dễ để lấy nó đi, bác sĩ? Cổ đến với Hạnh là vì Botox trị vết nhăn, cái đó là một chuyện thường.
Nhưng mà cô nói cô có một cái vấn đề cô muốn hỏi ý kiến của Hạnh, tại vì biết rằng là Hạnh là bác sĩ thẩm mỹ, có ý kiến không? Thì Hạnh thấy rằng là yes, đằng sau cái nọng cổ của cổ đó là nó là mỡ, mà mỡ này là nó không bao giờ nó sẽ teo đi, mà nó chỉ có phát triển thôi, tại vì đó là lipoma, đó là một cái như là benign tumor. Rồi mà lấy ra đó rất là dễ dàng, không cần phải cắt, không cần phải giải phẫu, không cần phải gây mê, chỉ là chêm thuốc tê vô vùng đó thôi, rồi với một cái ống rất là nhỏ hút cái mỡ đi và mỡ nó sẽ không có trở lại. Cô nghe như vậy cô thấy rất là ngạc nhiên, tại vì cô nói ủa sao mà nó dễ mà đơn giản như vậy mà cô sợ 10 năm tại sao cô không có trị, và cô quyết định là cô muốn làm gấp, và 2 hôm sau Hạnh hút ra cho cô. Oh wow. The doctor was saying how at first you just wanted to consult with her. Like, Yes. What can you do about this? And then she explained to you that it's going to be quite easy. You're not going to go into like sleep. Right. You will be aware of it. And that it was almost like a tumor, but a non dangerous tumor, and then you can get rid of it, and which made you feel apparently assured, and then you decided then and there that you're gonna get it done after 10 years. Is that right? Yes, so I decided to do it because it seemed so easy. She made me feel very comfortable when I talked to her, and it was just going to be a quick little deal, and I would be recovered in just a day or two. And so I decided, I'm just going to go for it. Fantastic. Now, we don't have a lot of time. We have to go into commercial break. We're going to go right back to that operating table. Okay. And then thereafter, right? So just hang on in there. Xin quý vị đừng rời khỏi màn hình, bởi vì là cái câu chuyện này nó cũng rất là lý thú. Là cô nói rằng là đầu tiên đó là cô nói chuyện với bác sĩ không có định làm, nhưng mà sau khi bác sĩ nói cho cô thì cô cảm thấy rất là an tâm và cô đã quyết định là sẽ làm ngay lúc đó. Xin quý vị đừng rời khỏi màn hình. Trong cái phần 2 chúng ta sẽ nghe được cái câu chuyện của cô nhiều hơn. Vâng. Kính chào quý vị đến với trung tâm Skin Zone khỏe trẻ đẹp với sự quản lý điều hành của bác sĩ Hannah Vũ với hơn 20 năm kinh nghiệm. Văn phòng chúng tôi có dịch vụ căng da mặt, nâng ngực, hút mỡ bụng, cắt mí mắt, cấy mỡ vào mông, ngực và mặt với phương pháp tối tân không cần gây mê, an toàn và hồi phục nhanh chóng. Trung tâm Skin Zone có 22 loại máy laser tối tân khác nhau để chăm sóc da cho quý vị như da nhăn, ruột ruồi, cốc, tàn nhang, nấm, đồi mồi, rỗ, sẹo, tẩy lông vĩnh viễn và xóa xăm. Dưới cặp mắt nghệ thuật và bàn tay khéo léo của bác sĩ Hannah Vũ, quý vị sẽ có được kết quả trẻ đẹp tự nhiên như ý muốn. Văn phòng chúng tôi có chích Botox và filler và kem dưỡng da. Xin quý vị liên lạc ngay với văn phòng ở Santa Ana và Alhambra, California để lấy hẹn tham khảo miễn phí.